Làng hoa Tây Tựu thuộc huyện Từ Liêm nằm cách trung tâm thành phố Hà Nội gần 30 km. Với lợi thế là xã ngoại thành, diện tích đất nông nghiệp lớn, nghề trồng hoa ở đây đang phát triển rất mạnh với khoảng 300 ha diện tích đất trồng hoa. Cả làng có khoảng 2.500 hộ trồng hoa với thu nhập cao gấp 5 lần trồng lúa. Các loại hoa được trồng chủ yếu bao gồm hoa hồng, hoa cúc, hoa ly, hoa đồng tiền, trong đó hoa hồng chiếm đến 70%. Tại huyện Từ Liêm có 2 đại lý cung cấp phân bón lớn nhất là Đồng Tiền và Tỉ Muội. Cả 2 đại lý này chỉ cung cấp phân bón cho hoa hồng. Do 2 đại lý này có khả năng cung cấp phân bón ổn định với chi phí thấp nhất nên người dân trồng hoa ở đây chỉ mua phân bón của 2 đại lý này. Về chất lượng và chủng loại thì như nhau, do đó 2 đại lý luôn cạnh tranh với nhau về giá cả. Hiểu rằng cuộc chiến về giá là cuộc chiến ngu ngốc nhất, chủ của Tỉ Muội đã quyết định đàm phán với chủ của Đồng Tiền để thống nhất cùng đặt một mức giá cao có lợi cho cả hai bên. Giờ này cuối năm chắc cũng bận đúng không? Thì bọn anh cũng vừa mới nhập một số lô hàng phân bón về. Cũng khá là bận bởi khách hàng nhu cầu rất là cao nên là bận lắm. Mà có chuyện gì thì anh nói luôn đi. Thế thì anh nói thẳng luôn nhé. Hôm nay bọn anh em ở đây là để bán với bọn em nhằm cách là tăng lợi nhuận. Lấy một khoản lợi có lợi. Tăng lợi nhuận. Nói tiếp đi. Thì đây anh em xem đây là số liệu bên nhân viên của công ty của này tính toán được là nếu mà chúng ta cùng tăng giá phân bón lên 120.000 thay vì 100.000 một cân một bao hiện nay thì chúng ta có thể kiếm được một khoản lợi nhuận rất lớn. Nếu mà em để giá 120.000 nhưng anh vẫn để 100.000 thì có phải là rất bất lợi cho bên em phải không? Thế thì dựa vào điều gì em có thể tin được anh? Chính vì thế nên là anh hôm nay mới mời em ra đây để bày tỏ về thiện chí của bên anh. Ok, em sẽ suy nghĩ lại vấn đề của anh. Có gì em sẽ liên lạc lại anh sau. Ngồi đây được à? Anh nhìn đây này. Doanh thu của chúng ta tuần này đột ngột giảm mạnh, mọi người đang xếp hàng trước cửa Đồng Tiền để mua phân bón. Sao lại thế? Bình chột dạ và hốt hoảng chạy đến cửa hàng của Đồng Tiền thì ra Quỳnh đã lừa anh và giữ nguyên giá bán. Ngày hôm sau khi đang ngồi trong phòng làm việc, em gái Bình thấy thực sự đưa tin. Cầu vé hoa ly cho dịp cuối năm tăng mạnh, giá hoa ly dự báo sẽ khoảng 20.000 một cành cắt tại vườn, mua tại các chợ hoa lớn như Quảng Bá thì có thể lên tới 30.000 một cành. Trong khi đó, cung tại các làng hoa lớn ở Hà Nội khá ít. Như vừa phát hiện được điều gì mới mẻ, cô gọi ngay cho Bình. Nói em là gì đấy? Anh đến rồi ạ? Anh nhìn đây này, giá hoa ly bây giờ đang tăng lên rất cao. Màu loài hoa này có rất nhiều ưu điểm, có khả năng em dự đoán trong sắp tới mọi người sẽ chuyển từ trồng hoa hồng sang trồng hoa ly. Anh nghĩ sao mà chúng ta chuyển thị trường cung cấp phân bón của mình sang với hoa ly? Cái này tôi nghĩ anh, tại vì là anh vừa mới liên hệ với cả bên cung cấp phân bón hoa ly thì họ cho biết là nếu mình đặt hàng đầu tiên mình sẽ được giá đến 50%, nhưng mà bây giờ nhiệm vụ chính của mình là phải cử nhân viên xuống khảo sát xem là người dân nhu cầu như thế nào mình mới bắt đầu yêu cầu phân bón sau. Được, rồi em sẽ cho người gửi đi ngay. Ok, em cho em gửi ngay. Vâng. Sao thì thế nào rồi? Em đã đi xuống đấy cả ngày rồi, nhưng mà những người dân ở đấy họ là những người rất bảo thủ, họ không chịu nghe theo lời khuyên của chúng ta chuyển sang trồng hoa ly anh ạ. Thế à? Rồi, Bây giờ anh đi thế nào? thế thì ngày mai thì em xuống đấy xem nào. Có lẽ không phải vậy không? Chào bác. Anh là ai? Sao lại bán phân bón à? Dạ không. Tôi cũng mua rồi đấy. Dạ không bác ơi, cháu đi mua hồng bác. À thế à? Thế bác xin lỗi. Thế đi vào đây, bác dẫn ra vườn. Dạ vâng. Cháu thấy giá hoa ly bây giờ tăng cao mà nhu cầu hoa ly bây giờ nhiều lắm ạ. Nếu mà nhà mình trồng hoa ly thì có khi là Cảm ơn.
hôm trước em nhà gọi điện cho cháu thì nên là hôm nay bọn cháu đã cử cả nhân viên kỹ thuật đến đây cùng với cháu để bàn thêm về lời đề nghị hôm nọ cháu nói với bác. Các cháu cứ nói thêm đi. Dạ vâng, thì hôm nọ cháu bảo bác là bọn cháu sẽ hỗ trợ về mặt phân bón và về mặt kỹ thuật trồng hoa ly cho bác. Hôm nay bọn cháu có đề nghị thêm là nếu nhà bác quyết định đồng ý, bọn cháu sẽ hỗ trợ 30% chi phí trồng hoa ly cho bác. Nhưng 70% vẫn lớn, vẫn còn là một chi phí lớn quá. Cháu hiểu là 70% là một con số khá lớn, nó gấp khoảng 2 lần chi phí thì nếu mà bác trồng hoa hồng. Tuy nhiên nếu như thành công thì bác có thể thu lợi gấp 10 lần so với trồng hoa hồng. Và sau khi thành công thì bác mới phải hoàn trả cho bên cháu là 30% chi phí còn lại. Nếu thất bại thì sao? Nếu như thất bại thì chúng cháu sẽ chịu 30% chi phí này và bác sẽ không được hoàn trả lại nữa. Hơn nữa, với sự hỗ trợ kỹ thuật từ bên cháu thì cháu tin là khả năng thành công sẽ là 90%. 10% còn lại chỉ phụ thuộc vào sự chăm sóc của bác. Mà tuy nhiên thì cháu nghĩ với kinh nghiệm trồng hoa hồng của bác rất là nhiều năm rồi, đúng không ạ? Thì cái khả năng thành công thì cháu nghĩ là rất là dễ và không có khó khăn gì trong cái việc chăm sóc hoa.